Xin chào anh em, chào mừng tất cả anh em đến với kênh Tiến Trần Gamer. Ngày hôm nay tôi sẽ chơi một tựa game thể loại kinh dị anh em. Thecastingoffrankstone. Không lầm dòng game này của cái tựa game Daylight, mà cái tựa game đó là trước giờ tôi chưa chơi bao giờ hết, nhưng mà cái cơ chế của nó rất là giống những tựa game như là The Dark Picture hay là The Quarry đó anh em. Những cái dòng game đó thì tôi cũng đã từng chơi rồi anh em. Nó sẽ đưa ra cho chúng ta những cái lựa chọn anh em, rồi tôi sẽ chọn để xem có chính xác hay không. Nếu mà những lựa chọn mà sai lầm sẽ dẫn đến cái chết cho từng thành viên một đấy anh em. Những tựa game như vậy cảm giác như là đưa chúng ta vào một cái bộ phim ấy. Chỉ khác cái là tôi sẽ lựa chọn cho làm sao mà chuẩn xác để cứu sống được mạng người nào hay mạng người đó anh em. Cũng khá là gây cấn và hồi hộp ấy. Và bây giờ tôi cũng sẽ vô chơi và trải nghiệm luôn. Anh em thấy hay hãy cho tôi một like, một đăng ký, một chia sẻ nha. Chúng ta cùng vào chơi. Một mình một mộ, đổi thông 5 mộ. Cái game là có thể chơi được 5 người đấy anh em. Tôi vô cái thiết lập xíu. Cũng ổn rồi đấy. Chơi mình thôi. Nói chung thì hôm qua thì tôi cũng đã chơi thử, tôi test thử anh em để xem có mượt hay không. Để tôi sẽ chơi mới nha anh em. Cái này người quan sát, bạn sẽ bị giày vò nhưng vẫn sống sót, tay qua nạn khỏi. Kẻ sống sót, bạn không hề thoát khỏi kiếp đọa đầy nhưng vẫn còn hy vọng để thấy ngày mai. Hiến tế với chúng sinh, khi bước vào đây hãy vứt lại mọi niềm hy vọng. Tay tôm lầm là độ khó dễ nhất này. Cái này là độ khó trung bình, là độ khó nhất đấy. Chung thì chọn cái độ khó trung bình là ok rồi đấy anh em. Không có dài mà chọn cái này nhé. Chọn cái này có khi toàn hết anh em. Có nhân ắt sẽ có quả. Có những lựa chọn sẽ cứu mạng ai đó. Cái câu ấy quen phết anh em ạ. Hoặc dẫn đến cái chết. Cái câu này nó có ở trong những phần của The Dark Picture đấy anh em. A world within a story whispered to me centuries ago. Mới vô huyền bí hết. Of a timeless power. Nhìn cái bà mặc áo choàng này nhìn giống như phù thủy ấy nè. Voracious in hunger. The entity. A realm Một cõi rất gần với chúng ta nhưng chẳng ai chạm tới được. Until I found him. Mở cánh cổng tên sát nhân của riêng ta. My killer. Quay lại với con hầu không đây. And I'm about to change our worlds forever. Tưởng mặt em ghê lắm, ai ngờ em cũng khá là xinh. Chắc tôi nghĩ cái game này nó cũng không có liên quan gì đến ma quỷ gì đâu em. Cũng chỉ là kẻ sát nhân nó đuổi theo mình trốn tìm rồi tìm cách lựa chọn sao mà thoát khỏi nó thôi. Như vậy là cũng kinh dị rồi. Làm đây là chó à? Mới vô đã làm chó rồi, khổ quá. Nó làm chó cưng của ông này mới ghê chứ. Hôm nay nhiều đồ nghề phết anh em ạ.
Đâu có tiếng em bé khóc vậy. Cái này cái xưởng gì ấy. Nhạc cũng khá là rùng rợn. Rồi chuột chết rồi. Xe cảnh sát tới rồi. Hơi mới vô nó hơi giật chút anh em. Game này nó cũng mới ra cách đây có hơn 2 tháng rồi. Lửa thiêu chương 1 công xưởng sắt 1963. Năm game nó lấy bối cảnh năm 1963 anh em ạ. Cũng hơn 50 năm trước rồi chứ. Cảnh sát vô kiểm tra. Hai 22:07 thôi. 22:07 đêm ấy. Vậy ông là người gác đêm ở đây à? Chính xác. Vì chứ một mình ông trông coi hết cả khu. Làm gì có tôi đang. Trời, đêm hôm cảnh sát đi kiểm tra. Ông để sáng sủa mà đi kiểm tra có mình nè anh em. Ông rủ đồng đội đi đông xíu. Bắt đầu bây giờ được lựa chọn rồi đấy anh em. Giờ lo ngại một mình ông là con chó canh ghét cho toàn công xưởng à? Nghiêm túc, tôi muốn hỏi ông vài chuyện. Chọn cái nào đây? Cái này là phải chọn chính xác nha anh em. Nó sẽ tẽ qua một cái cốt truyện khác ấy. Chọn cái nào đây? Theo tôi nghĩ cảnh sát mới tới thì cũng nghiêm túc xíu anh em. I need to ask you a few questions. Hỏi ông vài chuyện. Cứ thoải mái. Can I have your name? Thomas Jefferson Hope. Call me Tom. Officer Sam Green. Tôi là sĩ quan. Tom, I want to talk to you about... I know what about. That missing boy, right? That's right. You think he could be missing here? This mill looks a big place. Này là nhìn to đến thế mà. Biggest in all Cedar Hills. But that don't make no difference. Ain't no funny business going on around here. Not undermining Merlin's noses. Tò mò. Cho tôi kiểm tra sổ trực của ông được không? Hoài nghi. Vậy chắc cũng phải cực lắm nhỉ? Nói chung thì cái nhiệm vụ của cảnh sát vào đây là chỉ có kiểm tra xem có cái gì nguy hiểm xảy ra hay không anh em ơi. Cái này là không lên, tại vì cái này là sổ trực của người ta, mình không lên nhiều chuyện. Có hoài nghi thôi. Are you sure? Sounds like a lot of ground to cover for just you and your dog. It's a big job, yes sir. But ain't it the magnitude of the labor that keeps a man alert and ready for action? Không uống rượu à? Dò hỏi. Nói chung thì cái này thì có là ông uống rượu đó là tự do của ông, mình không có quan tâm chứ. Quan tâm cái này thôi anh em. Have you noticed anything suspicious around the mill? Tonight?
tonight, last few nights, anything at all? Nope, nothing. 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 Well, heck, if you don't believe me, ask your boss. My boss? Sheriff Sát Kusich. trưởng. Right. My boss. He stopped by last night asking about the exact same thing. And I told him the same thing I'm telling you. There's no way that boy could be here and Merlin and me not know about it. And what did the sheriff say? Okay, Tom. And he got back in his car and left. Huh. Bất ngờ vậy là không ai đi kiểm tra công xưởng luôn nè. Ngờ vực cảnh sát trưởng chỉ nói thế thôi sao? Chắc tôi nghĩ nói chung là cấp trên của mình không nên nói xấu sau lưng anh nè. Nên nói cái này. So what you're telling me is nobody's actually checked the mail for any sign of the boy? When you say nobody, does that include Merlin? No, Tom, it does not. I'm talking human investigators only. In that case, Sam, I find it hard to argue with your assessment. Any objections if I Cho phép take a tôi đi look kiểm around tra the khu vực place? này nhé. No objections from Cậu me. cứ tự nhiên. Of course, everything's Và locked dĩ for the nhiên night. tòa nào cũng It's not a khóa cửa problem. hết rồi, không There's sao. Merlin, of course. Of course. If you see him, tell him I'm looking for him. Cảnh sát thì lì phết anh Thank you em for your ạ. help, Tom. Happy to Đi kiểm oblige. tra một mình luôn. Of course, everything's locked up for the night. Đủ cái xe cổ. Xe cổ năm 1990 mấy ấy. Mục tiêu tìm cách đi vào công xưởng. Bây giờ di chuyển được rồi. Tôi thấy chơi vậy cũng khá là ổn nên đi. Mặc dù nó có lúc gì đấy, cái rương gì. Các bạn tìm đủ vật rồi. Đôi lúc rồi nó hơi giật chút xíu. Mà chơi vậy cũng khá ổn đi. Bởi cái game này là game mới mà nên nó nặng là đúng rồi đấy. Để có cái đồ gì đấy. Quân vua tán sắc à. Cô ấy hứa sẽ xoa dịu nỗi đau và xua tan những cơn ác mộng. Cờ vua. Cái đường này đi không được rồi.
open window. I can get in through there. Kỳ ta. Nhưng bị giảm FPS là sao? Bực ghê anh em. Bây giờ tôi cũng không hiểu cái này lắm. Không biết có chỉnh full lên này nó lại lên FPS. Kêu à, tìm đứa trẻ mất tích. Hồ chỉ 9 giờ 5 tối. Hả? Cái này cái gì đây? Thông tin nhân viên này. Locked. Cổng mà qua không được. That's hardcore. Hello? Anyone here? Để chạy. It's police. Nó hành niên cảnh sát này là gan nhất, gan dạ nhất rồi đấy anh em. Ơi. Who's there? Thử lên đây xem. Cái này đi cũng được rồi.
Smells like Mùi death. như xác chết. Nó nghi quá. Cái xưởng này chắc có người chết rồi tem ơi. Ai đây? Ai ra lại ông này tiếp. Mr. Green. Officer. Là sĩ quan. Oh, yes, sir, of course. Tôi hỏi cậu tìm thấy Marilyn chưa thế? No. Vẫn chưa. Sorry. You alright there? Cậu không sao chứ? Yeah, it's just... Jesus, you don't smell that? Sniffer's out of commission. Mũi tôi về Got a hưu mất little rồi. too up close and personal with a can of mustard gas back in the trenches. Thì ra ông này ông có hời chiến à? It can be a blessing in disguise. Ông này Gotta find out where là it's coming hồi from. xưa từng là chiến binh. What's it smell like? Không phải chiến binh là từng trong quân đội anh em. Người chất độc mùi da cam nhiều quá mà. Có vẻ như có điều gì đó. Ông này ông sợ ông đi theo cảnh sát, sợ bị lộ cái gì đấy. Trời ơi, vãi, con chó nó ăn cái gì đấy? Tôi nghi con chó nó ăn thịt người rồi. Nghi cái này thịt người rồi. Sure would like it if you two made proper acquaintance. Cứ tưởng là cho cả hai làm quen với nhau. God damn it. Kinh quá. Cảnh sát lì phết. You put this out for him? No. It looks like Thì someone ai đó else đã has biết cách lấy lòng cục cưng nhà ông rồi. stomach. It ain't possible. Làm gì có chuyện Merlin and đó. me, we're a team. Who'd want to come between a man and Vậy his con best chó nó friend? có một cái biểu hiện rất là khác anh em. Ông này cục cưng của ông mà từ khi mà nó ăn cái thịt thì vô cái nó khác không ấy. Mẹ nó gầm gừ ông mà trời ơi. Tài người anh em, kinh thiệt. Gặp tôi ở ngoài tôi thấy cái cảnh này tức tôi chạy mất dép rồi anh em. Will you look at that? Không có dài mà xía vào. That damn dog. Think that belongs to the boy you're looking for? Cái tài này là của người khác, phản bác, không có bằng chứng là do nó làm. Giờ sao đây? Nói chung là cũng chưa có một cái bằng chứng nào đó. There's no proof it does. But what if... Do yourself a favor and park that thought. Because all your guesses so far tonight have been way off base. Chúng cứ đi điều tra là biết thôi. Gì đây? Chúng đây có quân cờ. Cái quân cờ máy bình lợm á. What was that sound? Tiếng gì đây? Stay behind me. Ủa, có cái hộp ở dưới anh em. So, what is this thing? The great?
Sàn thép hả? Yeah, what is it for? Để làm gì thế? It's Gì đó là lò nung thì for phải. a furnace, I think. You don't know for sure? Không chắc à. Yeah, I work at the mill, not in the mill. Tìm cái gì đó để cậy sàn thép. Chắc chắn là phải xuống dưới đó rồi. Gotcha. Lấy cái này cậy cái đó ra. Có bao giờ xuống đó gặp kẻ sát nhân không? Xuống luôn, không có gì phải xoắn. Stand back. Cái là một cái pha nhấn như vậy là nó tập cho trước đấy anh em. Sau này tôi phải tập trung. Nhấn chậm cái toang ấy. All right. Take this. Cầm lấy đi. Use the radio in my car and call the station. Rồi cảnh sát này anh dũng ghê anh em ạ. Mình nhảy xuống dưới luôn. You really think that Tôi boy's nghĩ down nhảy there? xuống dưới là có chuyện không lành rồi anh em ơi. I got a feeling, and it's not a good feeling. Hey. I'm gonna Có need chuyện you to không take lành this xảy too. ra rồi. Make sure the sheriff gets this. Trời ơi, đưa những vật dụng quan trọng. Kiểu như theo tôi nghĩ thanh niên cảnh sát da đen này có khả năng là xuống dưới đó là sẽ có thể là không bao giờ trở lại lên này. Rồi sao? Có nên cần ông giúp không hay là ta sắp hết thời gian rồi? Trời ơi. Mình lựa chọn ở đây quá đi, mình nguy hiểm quá anh em ơi. Tôi cần ông giúp. I need your help here, Tom. I wouldn't ask if I didn't. I just don't know if I'm made of the stuff, buddy. They don't call it a higher calling for nothing. You gotta rise to meet it. You can do this. Yeah. Mình cứ tưởng cần ông giúp đi xuống chung với mình chứ. Hey. I'm counting on you, Tom Hope. Ra là giúp theo cái cách khác. Cảnh sát này lì quá, sẵn sàng hy sinh vì hy sinh bản thân luôn anh em ạ. Tôi thấy dở một cái là sao ông chịu gọi điện về đồn đấy anh em. Kêu cấp trên đưa thêm đội quân tới đây bắt cái thằng sát nhân rồi xong xuống làm gì cho nó cực khổ. Nói chung thì game nó là game anh em ạ, nó không thể nào mà nó giống ngoài đời được. Và nó theo cái thể loại kinh dị nữa. Tìm cách đi vào lò lung mà. Damn it. Trời, nón.
Ai đó đang thực hiện những nghi thức kỳ lạ xung quanh công xưởng. Xuống đây à? Nhiều đường phết anh em, không biết đi đường nào luôn. Đừng có đường cụt. This has got to Chắc be it. là đường này. Gì đây? Hình ai đấy? Đừng nói là hình thằng sát nhân nhé. Cái đường dốc ghê. Phải vô đây không? Nhìn không lầm ở bên trong có bọi xương rồi, xương sườn của người này anh em. Khiếp vãi. This place Đây là mình sởn kẻ gáy. Biết sởn thì kêu đồng đội tới. Trời ơi, kinh phết. Một con người dị dạng biến thành quái vật. Hình nộm biết ai làm đây. Tôi nghi quá, thanh niên cảnh sát này chắc không phải vai chính đâu. Nó đã cũng oảng cho coi. Goddamn small spaces. Ý tôi nói là vai chính ở đây là vai chính là trong nhóm, giả sử như mỗi game nó có nhóm 5 người hay 6 người gì đấy, là những người đó mới gọi là vai chính đấy anh em. Còn chuyện sống sót hay không là do tôi do cách tôi lựa chọn thôi. Thì đây. Ôi ôi, chết mẹ. Nó nhấn hồ từ anh em ơi. May quá. Công nhận khó là chứ anh em. Nhấn thì ai nhấn được. Phải căn chính xác. Tôi nghĩ cái sau này cũng sẽ có cái kiểu nhấn như vậy liên tục ấy. Lâu lâu bị giật các bạn không cảm. Càng ngày càng lạ thường hơn, cứ như địa ngục. Chết tiệt. Có trẻ em trong đây à? Nói thằng sát nhân nó chuẩn bị nó giết đứa trẻ nhá. Giờ sao đây? Men theo con dốc, trèo lên thang. Nhưng mình chọn cái nào? Tôi nghĩ chọn cái đường này đi anh em.
Nên cái đường này là nghi thằng kia nó thấy mình đấy. Ôi trời ơi, hên quá. Tập trung. Cờ hói này. Ôi khỏe thế. Dừng tay. À đây à. Mày rơi bật nạ đi con. Chết tôi rồi. Mày vẫn còn cơ hội khác. Ôi nhận khó hệt chứ. Cố lên. Không phải để chết được. Cái gì vậy? Chết mẹ. Trời ơi, đâm xuyên qua ngực rồi anh em ơi. Thấy chưa, tôi cái điểm chẳng lành mà anh em. Tôi đã nghi từ lúc ban đầu rồi. Anh cảnh sát này cũng hy sinh. Vẫn ra được. Này hình như là chỉ tới sượt vào vài xíu hơn em, chứ chưa tới tim. Mình nhìn mặt thằng này nó kinh được anh em ạ. Cố lên. Chắc có ném xác đứa bé xuống nhem hạch à. Ác như thú. Mày quá. Mệnh an bài. Rồi tiếp. Nhìn thằng này trời ơi. Rồi nó đâm, phải nói là xuyên cả cổ luôn đi. Liệu anh cảnh sát còn sống hay không? Bây giờ trở lại nhân vật khác rồi anh em. Cái con nhỏ là tên là Madison nè. Madison giống cái tên game kinh dị trước tôi từng chơi anh em. Con gì quỷ ám ấy. Mấy đứa trẻ này vẫn là gọi là nhân vật chính này anh em. Trời, em đeo 4 lỗ. Phong cách của em hơi bị kiểu như hơi trang. Mom. Mẹ của em à? Chắc đây là phòng của em ơi. Rồi có quả vi tính.
Phòng gì kỳ ấy, không có mái nhà. Chắc đang mơ rồi. None of this is right. Ly. Rồi lại trở về cái phòng này. What the? Cái quái. Trời, giống như bị ma nó treo luôn nè. Ma nó cứ cho lỏn cuộn đi một chỗ hoài. Đi ra cái khu rừng tối. Anh em chờ mình xíu cho ra đây, tự nhiên thấy chơi nó mượt quá. Cái này mà chơi tôi thử lên cái hiệu suất cân bằng là xem được không. Nếu không được thì tôi sẽ giảm xuống. Anh em thấy cái hiệu suất cân bằng này nhìn nó cái cấu hình nó đẹp hơn cái hiệu suất lúc nãy anh em. TV đẩy cổ. Gì đây? Mom? What's wrong? Có chuyện gì vậy à? Nhân vật đẹp anh em. Tóc phải nói là nhìn y như người thật. Cẩn thận em bị lừa nó hù quầy. Tôi biết quá mà. Không phải mẹ đâu em ơi. Biết ngay mà. Biết ngay chỉ là một giấc mơ. Em đang trên máy bay. Nhiệt độ dưới mặt đất hiện tại là 13 độ C. Cho những hành khách Mỹ thì nhiệt độ hiện tại là 55 độ F. Get a grip. Rồi có nhạc luôn. Nhạc có bản quyền cũng vậy. Nói chung thì cân tôi cũng là cân nhỏ nên nhạc bản quyền vô tư. Do this, 21 giờ, Maddie. gần Just 10 giờ tối rồi. stay on the right side of the road. Đang lái ở quốc lộ gì mà giống trong rừng này. The right side.
Is that a hitchhiker? Có lên đón không? Biết có phải lựa chọn đúng không anh em? Mong mà đừng có chuyện gì. À thì ra là gì à? So, you need a lift? Reynolds got a flat. Oh, you're American. Yeah. So am I. Okay. À, gì này Yeah, so... chẳng qua bả già con nhỏ gọi bả là gì. Right, Chỉ sure, sợ of là course. người không tin tưởng nổi You can hơn. drop me off at Bả Garrett ngồi Manor. sau It's bả just a siết few cổ miles up cái the chết road. ngay. Huh, weird. That's actually where I'm going too. So it's not out of your way. Nhân vật đẹp quá anh em. Guess not. May tôi chỉnh cái hiệu suất của nó lên đẹp hơn nữa lên này. Vì mận đận đã rẽ lối, bạn đã cho người lạ quá gian. Rồi một cái lựa chọn cho người lạ hay không cho nó sẽ rẽ sang một cái nhánh khác anh em. So we're both going to the same place, huh? What Sao are đi the hai odds of người nó that? cũng đỡ I mean, I ghê guess hơn it's là not một người all anh that em. odd, seeing as, you know, we're already pretty close, and I don't think this road goes anywhere else. Mình cũng mong là bà này là người tốt. So, did you say you were going to Garrett Manor for business, or...? I did not. Oh. So, where are you from? Thì đến từ đâu hết? Like, where do you live? Paris. Paris. That's where I'm from, currently. Before that, I was from Amsterdam, Dublin, Milan, Bà sống ở Los Hà Angeles. Lan, Ý, and Oregon, Mỹ. once upon a time. That's cool. Hey, my mom's from Oregon. Well, one of them is. I always heard it was really nice. Or kind of a shithole, but like a really nice kind of shithole. I mean, I wouldn't know anyway because I've never been. I'm a Big Apple girl, born and raised. Barely even made it north of 14th Street before going off to college. Here in England? No, Berlin, actually. Oh, Berlin. I'm Maddie, by the way. Berlin, Đức. Linda. It's nice to meet you, Maddie. Yeah, you too. Even if I was worried you might try to clonk me. Sorry. Rồi sao? Trời ơi, cho nó cho thời gian anh em à. Nó còn khó hơn mấy game trước. Thời gian gì mà có mấy giây. Hold on now, that's not fair. I asked you first. Okay, well. Mấy game trước thì nó còn cho thời gian dài dài xíu. Này thời gian có 5-6 giây. Yeah, you did. You could tell. Kinda, yeah. All I know is that I was invited for a personal audience with Augustine Lieber, and that was supposed to be super fancy or something, and that it would be in my best interest not to turn it down. Huh. What? My invitation was Chỉ pretty có một much the lời same. mời y hệt. Hey, take a look. Đây có một cái lâu đài gì đó. I think we've come to the end of Ta the đã đến rainbow. nơi rồi kìa. Chương 2 trong căn nhà ngập tràn bóng tối trang viên 2024 đi. Hai đứa này lì phết đi. May là mình cho bà này bà đi chung anh em, không mà em vô đây mình hơi kinh đi. Ít ra cũng có hai người. This place is Nơi này thật sự definitely a little too, On the nose. quá phô trương. I was gonna say a little too much like a horror movie. Exactly. So, Vậy giờ mình just not gõ cửa horror. hay là I'm not sure. Oh,
Đừng có vào. Đi về đi. Vào là toang đấy. Maybe Chắc là nobody's không home. có ai ở đây nhỉ. This is definitely when I Trong was hơn told 10 to ghi get rõ ràng là here. 9 giờ có mặt. Me too. Hello? Anybody home? It's a good rule of thumb Nó to có nghĩ try người ta every lên door. thử mở mọi cửa. No, you think? Well, they're expecting us, aren't they? No way is it. Do we just go in? Why are you asking me? Cause you're grown up. Vì là người lớn. So are you, Cháu Matt. cũng lớn rồi mà. Madison. Then, here we go. Apparently... Why are all the lights Sao để off? lại tắt thế nhỉ? Beats me. Nhìn trong cái ngôi nhà nó quá âm u luôn đi. 22 giờ 11 phút. Let's take a look around. Hello? We've arrived. Quá tò mò lên đen nè. Hình bà nào đây? Nhìn giống như người hồi xưa. Chắc tôi nghĩ mấy cái hình này là phải kiếm những cái đủ mấy cái này là sưu tầm vô đây chứ. Cái phần lúc nãy thì an ninh cảnh sát đã lượm được một cái rồi. Thử vô đây coi. Rồi. Nó bà già vậy mặt bả ghê quá. This seems a bit more lively. Ai đây? Lady. Chào các cô. Hello, hello, welcome. Hello. Didn't exactly get explicit directions as to what to do once I got here, so... Yeah, same. I am so sorry. Where are my manners? My name is Stan. And you would be? Maddie. Maddie. Beautiful name. Short for Madeline. Madison, actually. Ah. Middle name Lexington? Anh này nhìn giống thế giới thứ ba quá. The Big Apple? The city that never sleeps. Home to the most beautiful of women and fiendishly desperate of men. Madison Avenue. Okay, got it. A fitting name for such a lovely lady. Đợi ở đây lâu chưa? Nghe về nơi này đáng sợ thật. Rồi sao? Có gì phải xoắn? Have you been waiting here a while? Not more than a minute and less than a lifetime. Is that long? Well, it certainly felt that way until you arrived. The front door was unlocked, so Cửa trước không khóa, tôi nên đi vào tự nhiên. till I found a way to really make myself at home. Có thể anh đây này là bạn. Quên lúc nãy mới làm I quên. mean, we were invited, right?
Yes, well, one could write a book on all the incomprehensible complexities of British hospitality. Many have, in fact. Có thể là anh Niên này có thể là chung nhóm với mình nên nào. This is... Linda Castle. I am such a huge fan of your work. I'm at a loss for words. I am just humbled by your presence. Okay, sure. Bruno Stanford III. At your beck and call. Only if you call me Stan. Sure. Truly an honor. Đây là một vinh hạnh lớn. Truly. So what's going on right now? Well, I think our new friend here is familiar with some of my little movies. Hold on. Your movies are a lot Nãy of tôi things, nhìn but tôi not little. nhìn cái tựa game này tôi tưởng tượng đang ngồi coi phim luôn này. Yeah, I've made some movies. A lot more than some movies, if I may say so. Maybe you've heard of a little film called Buried by the Break of Dawn? Bloodpoint. Bloodbenders. Game phải nói làm cũng khá là kỹ, nhân vật nhìn sắc nét. No. Biết. Sorry. Xin lỗi nhé. Wait, didn't you two come here together? Oh, no. I mean, yeah, we drove in together, but only the last couple miles. I had some car trouble. I see. I'm sorry. I thought that you were Miss Castle's Lâu assistant. lâu nó bị giật bực ghê anh em ạ. Cày chứ. Nope, just me. Wait, should I be flattered or insulted by that? Oh, well, I didn't mean. I'm just flattered you think I have an assistant. I'm sure if you did, Tôi không biết mấy tựa game ra năm 2024 nó đã nặng như thế rồi. No. Cấu hình đẹp như thế rồi, múc giả sử như năm 2030, 34 thì chắc lúc đó game nó còn nặng hơn nữa đấy anh I em. guess we should keep looking around. Lúc đó đã tốn tiền đổi cạch rời. What do you do, Stan? Oh, I won't bore you with all the details, but it involves money and fast cars and trading. Well, nothing illegal, obviously. Oh, obviously. A bit of like bedtime reading. Cái này chắc các bạn tự đọc nha, tôi cũng lười đọc. Đi khám phá xung quanh xem có gì. Không có đèn pin nữa. Một áp phất phim được trưng bày trong tổ thú vị. Interesting choice. Thách thức người đi vào công xưởng chết chóc. Công xưởng năm xưa đây. Hey, either of you heard of Murder Mill? Holy shinobi. You're kidding, right? No. Not the only one around here who's familiar with it. Wait. Đây là phim của This is gì one à? of yours? It's one of the first things I ever worked on. Super low budget. We had no idea what we were doing. It should never have seen the light of day. I still wish it hadn't. Why? Well, things tend to get blown out of proportion. I heard it was only screened a few times, and each time the audience flew into a rabid, murderous rage. No, come on. Don't try and deny it. The film is legendary. I think people were just bored out of their minds. Look, I'm sure they made you sign all sorts of non-disclosure agreements, like... What? Who? The government. Và chính phủ chứ ai nữa lúc họ tịch thu và tiêu hủy toàn bộ bản sao. Give me a break. I heard they kept at least one, just in case. And the CIA's got this secret lab called Leary's Memorial Institute where they use it for enhanced interrogation. How do you know all this? I'm a fan. And it pays to know this kind of stuff.
Chính phủ tịch thu bộ phim cũng đúng rồi, sợ trẻ em nó coi nó bị ảnh hưởng tâm lý. Cũng giống như ca nhạc của Sơn Tùng ấy anh nào. Trước ra cái gì mà có bị treo cổ ở đây, bị cấm luôn. Ah, good. I see you three have wasted no time getting acquainted with each other. I'm so very sorry for the delay in my arrival. There are a great many things that require my attention at the moment, and I would hate to have to deprive you of my full attention while we are together. Ah, yes. And speaking. Vâng, nhắc tới vụ đó thì All dried up, are we? We can't have that. After all, you're far too capable of a negotiator when you're sober. I'm twice that when I'm not. Madison, would you also like a refreshment? It's just gọi tôi Maddie. Maddie được rồi. Oh, my Lỗi mistake. cho tôi Maddie nhé. Oh, it's fine. Nonsense. Never be shy about what you call yourself. Your name is who you are. That's important to remember. And who are you? Tôi tự call xưng là myself tên khá là dài. Lieber. Nice to meet you, Augustine Lieber. Now that we are properly introduced, I must again offer you a drink. Chung thì người ta mời uống thôi. Cứ thoải mái đi. Sure, yeah. I'll just have whatever Stan's having. Of course. And you? No thanks. Chung cũng phải tạo một cái mối quan hệ anh em ạ. Sau này có chuyện gì xảy ra có thể giúp đỡ nhau. I know it's been quite a long journey for you all to come here today. I hope, despite that, you'll find it'll all be worth the effort. Guess that's up to you now. Đó thì thuộc vào cô mà nhỉ. I suppose it is. Đúng vậy thật. I'll show you mine. Sao thì You tiền show cho me. cháu trước đã. Aren't we a bit eager? Manners, Mr. Stamford. Not all of us are caught up yet. Your drink. Thanks. Có cái gì trong đó không đây? Okay. Yeah, no, it's nothing. Các bà Brass khả tacks, nghi obviously, quá. may not come all this way just for drinks. What's in there? Look, I don't know what you two have come to sell her, but I just happen to have one of the most sought-after pieces of rare cinematic ephemera to ever hit the market. Huh. Well, that right there is the only surviving segment of film from the original camera shot celluloid of one Murder Mill. The earliest known work of a certain noted auteur, allegedly. Should be worth a small fortune. So I'm told. Hate to burst your bubble. Damn it. There goes its one-of-a-kind value. Not quite. Giờ tôi mới biết cuộc phim này là của bộ phim đó. I never knew what it was from. You told me I had to bring this to you in person if I wanted to make it. I will keep the promises I made to you. All of you. What if I don't want to sell? Well, that would be your choice. But after 40 years of pain, why would you choose to live with more? I have to apologize again, but there are urgent matters I must attend to in my private reliquary. You're welcome to continue to make yourselves at home until I return. I really think we need to finish discussing. All in due course, Miss Castle. We were so close. Sắp chạm tới được rồi, đã cảm nhận được sức mạnh của thực thể tuôn trào khắp công xưởng sắt khi ấy. Through the steel mill.
until Sam Green's petty act of Kia bà đang kể bravado lại. ruined everything. The ritual disrupted. My key mangled. Yet Frank Stone didn't die that night. His essence was seared into the very foundations of the mill. An endless, agonized nightmare. I had to find the right means to awaken him. Cái bà tóc tém, tóc vàng lúc nãy đó anh em, bà kêu sẽ đánh thức cái thằng đó dậy. Ghê vậy. You just don't get it, do you? You think we're weak? Chúng ta chỉ là kẻ yếu hèn, là tạo vật nhỏ bé như cát bụi, nhưng làm ta buồn nôn chết đi được. Nhưng có một thứ mà kẻ đạo tàn ngu ngốc như ngươi sẽ không bao giờ hiểu được. Ngươi có thể trói chặt bọn ta, hay ngươi có thể hành hạ xác của chúng ta. You'll never defeat our spirit. No, no, no. My sister. Oh God. Là phải phản bội người chị thân yêu của mình hay sao? Này chắc đang coi bộ phim mà. Quần khốn nạn, tại sao ngươi lại ép ta phải đưa ra những lựa chọn tàn nhẫn như thế này? Giết chị ấy đi. Giờ sao? Hai lựa chọn khó hay khăn nhỉ? Chị của mình là không lên anh em ơi. Cái này đi. Ngươi đã sai lầm về bản chất của con người, rồi đó chó chết. I'd rather die 1,000 miserable deaths than betray someone I loved. My answer Nói đúng lắm. is no. And there is nothing you can do to À change chết, my mind. chứ không phản bội lại Alright, người thân. alien scum. Do your worst. I can take it. Cái gì thế kia, ngươi định làm gì? What are you doing? Gì đây? Giống đứt cái tay vậy. Dịp vậy nó cưa. Nó cưa đứt cái tay gì rồi. How's that? That was amazing. Really? Thì ra vậy là phim mà anh em ơi, bọn này đóng phim Wasn't mà. like too much? No way. 17 giờ 26 phút. Chiều. Like maybe I oversold it a little. You gotta play to the chiefs. Em này dễ thương inside it. That's quá. where the money is. Rad. Chắc cái bọn này nhìn biết Is that a good one? tuổi mới lớn, Let me check the gate. 18, 19 tuổi. You can check the gate on these little Super 8s? No, actually, the lens doesn't come off, so. Somebody just wanted to show off all the fancy new crap they learned from the film production books in the library. Lại bị giật. I'm just trying to take the craft seriously. The craft! Jeez Louise! So, are we good or what? Yeah. I mean, it looked great. How did the blood gag look? Well, Linda, you did Nên ra đâu có get the blood vài gag. cái miếng dẻ didn't dính you? máu không đấy. I mean, it's really Ý là all chỉ about tập how trung high vào you diễn sell xuất it. của. I did really sell it. Yeah, but did you get any of it in frame? You kind of see it splash up in Jaime's face a little. Oh, Linda!
I told you I wanted a wide close-up that shows off our super cool bloody arm gag and Jaime's face acting, not just an extreme shot of Jaime's face acting. I was in the moment. I have to be allowed to express my artistic instincts with the camera too. And there's no such thing as an Hai em nào cũng dễ thương anh em. Or an extreme shot. or face acting. It's just acting. Does anyone even care that I'm the director? Mềm mỏng nên ta cậu lên tin vào tầm nhìn của đạo diễn. Hai con nhỏ cãi nhau không biết nói sao luôn. Rồi cái này đi. Linda, when you're making movies, you gotta respect the director's vision, and this is Chris's film, so... Don't worry about it. Let's just go again, okay? You did it your way, now we do it my way. Hold still, let me clean you off. We'll get it on this one. If we don't, you can just make it up to me in my trailer after the shoot. Ugh. Rồi hôn Oh, luôn. it's like spearmint cough syrup. Yeah, all my gagging was kind of real. Chỉ mới là bạn bè như vậy thôi, đã thế rồi. Chắc nó mất lên giường còn dễ hơn nữa. We are going again. Okay, sound speeds. Camera speeds. All right, everybody settle. And hold. And hold. And action. Này đây. Nó này có thật nhá. Oh, dude, that is not good. Trời đất ơi, máy vỡ rồi. What do you think you're doing in here? Này là cảnh sát. Hi, Mr. Green. Sheriff. Chú cảnh sát, chú vẫn còn sống anh em ạ. Chú chưa chết. How many times have I told you to stay away from this place? We were just in the middle of a take. A take? For our film Cũng mong là chú này sẽ đi cũng chồng nhóm với tụi mình. This is where the big climax happens. This is a condemned steel mill, Mr. Rivera. And you are trespassing. Now, unless you want to spend the night locked up in jail, I suggest you, Miss Castle, and Miss... Dixie. Ms. Tammy D. Dixie. Miss Gordon. Miss Christine Gordon. I suggest you immediately vacate the premises. Khỏi đây ngay lập tức. Under any circumstances. Nó vào cái công xưởng năm xưa đây anh em. Nói chung ông cảnh sát thì ông đã từng trải qua rồi, ông hiểu trong đây nguy hiểm cỡ nào. Nói chung nghe lời thôi, không có lên cãi. Oh man, sir, we're really sorry. We didn't realize we were doing anything wrong. We'll clear out. Whoa, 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 Jaime, we've got a movie to finish. I know. Nhỏ này vẫn the sheriff says chưa chịu. He's the sheriff. I don't care who he is. And we're very happy to do whatever the sheriff asks. And kiểu như don't forget to clean up. Chưa thấy quan tài, chưa đổ lệ này. Vậy coi như hôm nay xong nhỉ. Rồi cái này đi. Without a working camera or a location, I guess that's it then, huh? The camera just needs to be fixed. What the hell crawled up his ass? Sam cũng hết giọng điệu của bạn. Usually. We're not gonna do what he says, right? Khổ quá. Muốn chiều em cũng khổ. We can figure out how to finish the movie when we get back to the garage. Trong đây là tôi thấy buổi sáng là chưa là gì đâu, tối mới ghê.
Này là vẫn năm 1963 anh em. Nhìn xe cổ biết rồi. Tôi nó máy tôi có tưởng cái bọn này là thời hiện đại. Now don't you try and pull any fast ones on me. I'll be watching. Yes, sir. Trường Bà Hiếu Kỳ trên phố năm 1980, qua mấy chục năm sau rồi. Thì ra là cái lúc đầu game mà 1963 bây giờ đã trải qua mấy chục năm rồi anh em. What 16 giờ 59 phút. an utter disaster. Don't be so dramatic. It's not like we've got a real deadline. Ugh, who needs a real deadline when every wasted second brings you closer and closer to your ultimate, cosmic, eternal deadline? Gothic. I like it. Hey, what are these? Oh, Cái đó I là got kíp those mặc for us all to wear when khi we quay shoot. đó ngạc nhiên chưa? Guys. Wait, you guys are both acting. So, it'll just be me? So you'll be like our ambassador. Yeah, not a chance. Whoa, don't open that up. I still haven't taken the film out yet. I thought it was broken. Well, yeah, the lens is cracked, but the footage is still good. Unless, you know, you open it. Whatever. We got some good stuff today. Glass half full. Dude, just let me be upset. Doesn't Sheriff Green have anything better to do with his time? Like, go after actual criminals and shit? Cedar Hills is not exactly a noted hotbed of criminal activity. That's not entirely true. There was that whole serial killer thing. Hold up, what now? When was this? I was just a baby. I don't really know anything about it. Oh, Bây giờ you're anh vẫn still là just a em baby. bé xíu Still mà. don't know anything. Now, be a good little baby and tell me all about this whole serial killer business. I know some stuff. Spill it, lady. For starters, I think that's why Sheriff Green doesn't want us to go in the steel mill. Oh yeah, that's where it all went down. So you do know stuff. And you held back, you traitor. Yeah, because I knew you'd get all like this. Hell yeah, I would. Linda, tell me about the steel mill killer. Well, that's where it all ended. But before that, there was a whole string of disappearances. Kidnappings, really. Murders. Đấy, cái game này cái cốt truyện của nó nói nhiều hơn mình điều khiển nhân vật em. Frankstone. Huh. So, Frankstone was actually killing people in the steel mill? Like, our steel mill? Where we were just shooting like an hour ago? That's the theory. Frank was working at the mill, but I think it was on its last legs by then. Probably not a lot of people around. They shut it down right after. Chọn nào đây? Who were the victims? Just people. Some from the town. Some were never identified. The killings were random. Đấy, There chọn was các no nạn nhân pattern. ngẫu nhiên Like, không? how many are we talking? No one knows for sure. Because they never found the bodies. They found parts. Do you know what this means? That we need a new location? No, dummy. That we already have the best location. How do you... Think about it. Our movie shot in a real-life murder Chết mill? mẹ, You can't tôi buy chọn that kind of publicity buster?
Sai lầm rồi. Con này nó muốn tới nó quay phim. We're gonna be like totally famous. Okay, sure. We might get some butts in seats, but like, what if they don't like what they see? Then we just gotta make sure these last couple of scenes are gonna blow the top of their heads off. Fuck, but not if our fucking camera is fucking broken. Hey, Máy quay giống như khẩu súng. So, yeah, the thing is, I kind of spent the rest of the budget on the t-shirts. Unless you know of anybody looking to get into film finance, we're kind of shit out of luck. Rồi, em mày phải nói là chúng dân ăn chơi nhạc rock đi. Đánh môi, son môi hâm hâm. 17 giờ 04 phút chiều. Ôi hài cảm thông. Howdy, partner. How's lap on the range? Did he hit his head or something? The hell's wrong with you? Nothing, sorry. Ugh, why is Dad such a demanding asshole? I came home to help, not do everything. I mean, I'm not a maid. Do I look like a fucking maid? You better not say I look like a fucking maid. He's just worried about Mom. More like he's worried that as soon as she croaks, I'm out of here. And then he'll have to be his own fucking maid for once in his life. Yeah, but Mom's gonna get better soon, so it's not gonna matter. Right. Dĩ nhiên rồi, em nói phải. Of course you're right. Sorry. Xin lỗi với chị vài chút giận đến đầu em như vậy. I get it. Mẹ chắc không muốn cả nhà ta lời qua tiếng lại. Đúng vậy, hai con nhỏ này cãi nhau với ba mẹ luôn. You've been doing an incredible job. I mean it. I don't know what we'd do without you. Uh-oh. What? Linda, where's the Jaime bell? Ring ring. What's the Jaime bell? My em trai đáng yêu của chị đây Hường sẽ giở trò lượm nọt ra. Mỗi khi định xin chị thứ gì đó, làm gì có đều giống lòng thánh thiện của em hết mà. Hồi em muốn xin gì nào? Vì bọn em đang quay bộ phim này và cũng sắp quay xong rồi. Bọn em cần một chút tiền nho nhỏ. Hẳn là hết rồi. Máy quay ở như cái súng. Ouch. How much do you need? Just like $20 would probably cover it. $20. That ain't pocket change. That's how much camera repairs cost these days. Seriously? We're trying to make this thing good, and good don't come cheap. You guys really Nữa là needed sự to muốn finish quay the film? xong bộ phim à. Hồi được chị cho này, chị làm gì có tư cách cắt cảm được nghệ thuật chân chính được đâu. You won't regret it. Oh, and I get the garage tonight. What? Why? Because I need it. This is where all our editing stuff is. Well, that's the deal. Take it or leave it. All right. It's a deal. Try not to waste it. Don't worry. We'll put it to good use. You all right there? You're looking a little wiggly. I'm fine. 18/32 đường chính. I think it's just Gần 7 giờ tối ở bên nước Mỹ hay châu Âu nó trời vẫn sáng anh em. Ấy là tôi nghĩ cái này là vào cái thời buổi mùa hè ấy. You don't think it's like actually poisonous, do you? It's a horror movie, Jaime. Anyone could go at any time. Hopefully there's enough time to fix the camera before they close trước khi tonight. cửa tiệm đóng cửa. Hey, think positive. It's not like there's anywhere else in town we could take it. What?
What about there? Còn chỗ đó thì sao? Không phải chỗ đó là khu vực Guess they got a new tenant. can án. Do curiosity shops even repair cameras? There was a place like that near my grandfather's house. The owner used to tinker with all sorts of old junk. You never know. I bet they have some Nghĩ họ rad sẽ old hay junk quán đồ too. cũ hay ho. Your call, Chris. Tiệm thuốc nè. Giờ sao? Tiệm thuốc hay là cửa tiệm hiếu kỳ? Khó xử gì? Tôi thử qua đây. Why not? I certainly am curious regarding said shop. Vì có xảy ra cái chuyện gì không đây? Yes, I get it. Lead the way. Mình đã rẽ lối. Một khi đã chọn là không được hối hận. This place looks like it's been here forever. And a half. Maybe you should write it in. Don't tempt me. What if the owner's a deranged serial killer who collects wayward teenagers and turns them into antiques? Then we hit the jackpot. Check out the wares. Vì anh này nói khi nó thành thật đấy. These look like they've seen better days. They're not gonna put the best ones in the window. We gotta look inside. Em hơi bị tò mò anh em. Too bad. So much for that. Thế là chấm hết. Nhưng mà chúng ta vẫn kịp ghé qua hiệu thuốc trước khi. What is it you're looking for? Hello. Hello. We saw the cameras. We're trying to find a replacement for this. Of course you are. Please. Come on inside. Thì ra bà là bà làm chủ ở đây. Lâu lâu nó hơi bị giật xíu anh em. Now, let me see. I think I have something that may interest you if I can find it out back. Please make yourselves at home. Okay. And be sure to have a look around. You never know what treasures you might find. Bà có ý đồ gì không đấy bà? Make ourselves at home? Here? I don't know. Thấy có điều gì đó không đúng anh em. Hơi nghi gì đây. Không có gì là tự nhiên cả. Thời buổi làm gì có gì là tự nhiên miễn phí. Có cái điều gì đó thì mới được như vậy chứ. Ui kinh quá. Cái mặt nạ anh em. Oh, cute bunny. Giờ mình vào vai của em này. Chưa lượm được cái đồ vật gì hết. Cái gì đây? Có bao giờ mà một kẻ sát nhân nó cầm cái này nó chơi mình không? Cái này các bạn nhìn này, 3 cái lưỡi dao của nó đúng sắc bén luôn đi. Trời ơi, 3 em mannequin hỏa thân. Trong cái tiệm này nhìn mọi thứ đều bí ẩn nữa anh em. Who would want to watch this creep fest? Xem đi xung quanh hết anh em, xem có cái đồ gì để lượm không. Cuộn phim gì?
Kinh phết này, kẻ đặt bẫy rồi. Cuddling up to that at night. Tối ngủ nhìn vô con này thôi, sắc con mẹ định. Nói chung mà nên đi xung quanh, biết đâu bỏ sót cái đồ gì đó anh em. Đó, nó đã hư. Whoever owned this place before had some lousy luck. Chủ yếu game nó làm cái cửa tiệm rộng rộng và để cho mình đi xem xét xung quanh nên. Let's say hypothetically she does find a camera for us back there. What's the next move? We got everything we need to finish this sucker. Well, except the mill. Sheriff Green's gonna have his eyes glued to the front gates. No way we can get back in again. There's gotta be another way into the mill. We have to finish. Rồi mấy cái này phải bằng được vô được công xưởng hay thôi ấy. Ôi đồ lâu. Nhà bà là toàn những thứ kinh dị không. Có con quạ luôn này. Surely there's something that can help us amongst all this junk. Đây là cái gì? Comes running out straight at us with a giant chainsaw, you'd be like so bummed out. You're in luck. Cho gặp may rồi, hàng số chất lượng đấy nhé. Mua máy quay khác. Whoa. May I? Cháu cầm được không? I insist. Cứ cầm đi. Bà có đưa cháu cái máy quay bị ma ám không vậy? It's pretty old. Possible we could make it work, but it's not exactly what we had in mind. How much are you asking for it? Oh, there's a tiny little price tag on it, but I seem to have forgotten my reading glasses. Why don't you take a look? $20. 20 đô ạ. Rồi sao lại có lên tán hưởng. Tại vì 20 đô cũng hơi mắc nên nè. I don't know. It feels a little high for something so old. It is quite a valuable piece, so I'm afraid I'm unable to lower the price, but perhaps I can Ta có thể sweeten hưởng the lượng deal. một chút. One of a kind. Là hàng thủ công với cháu. Handmade. It's for luck. Thực sự chắc là dùng làm đạo cụ cũng được. Bây giờ mình có lên nhận ông trời, biết đâu mà nhìn nhận cái nó mang họa vào thân nữa, mệt lắm đây. Rồi chắc theo tôi nghĩ là lên từ chối đi cho chắc cú. Thanks, but I think I'll pass. I'm afraid that's the best I can offer.
You know what? We'll take the camera. The price is fine. Oh, very good. Thank you very much. Thanks for finding us a camera. Oh, it was no trouble at all. Mà mấy It cái truly gương á, is có such a có loại joy không? to see young people so passionate about the arts. Yeah. Yep, that's us. Wait, guys. Oh, I'm such a moron. I told my mom I'd pick up some milk on the way home. Oh, do you Tôi want không me biết có lúc nãy không nhận cái kia, không biết có vấn đề gì không ta. We just spent all the money. Emergency sock quarter. Emergency sock quarter? Cursed movies? Really? Must be a slow news day. Demolition scheduled this year. Whoa. Our movie is gonna be the last record of the mill. Cái này như là những cái thứ quan trọng. I could so find a place for these in Murder Mill. If we had any cash to spare, which we absolutely do not. Uống sữa thôi. Another missing Cái tooth. gì? Trời ơi, trên cây sữa kêu cái gì mất tích mới ghê chứ. Mất tích ghê đến nỗi mà người ta in lên cả cái hộp sữa luôn anh em ạ. Vậy ai dám mua? Trong đây có một cái đồ quan trọng. Thấy báu vật, thêm một đây cái hai cái báu vật đấy anh em. Này, giống như mở cái này ra là tôi có hai cái báu vật này. Đấy, thấy chưa? Giờ đi đâu? Này còn có chơi game trong game luôn đấy ghê chứ. Đây là mấy cái trò hồi xưa, hồi bớt. Cửa hàng thì không có ai hết ta. Hey, Chris. Robert! Wait, I thought you worked at the library. Wait, how would you know? Don't think I ever saw you come in. I got spies Ta khắp lời đó ăn bạn. So, Linda. Busted. You can always come in Vào yourself. hơi viện một lần đi, không ai cắn cậu đâu. Linda's the Thôi, bookworm. I'm more of một a sách như Linda thì movie được, tớ coi như một phim cậu I ạ. don't think that's a real kind of worm. Neither's a bookworm. So we're about to close in like 2 minutes, so... Oh, right, Ồ, yeah. phải rồi, nhớ gọi cho tớ sau nhé. Alright, that'll Rồi, be hộp sữa này 25 25 cents. xu. Okay. Em giấu tiền ở dưới giày không? Yeah, you sure don't see coin like this working in the library. Actually, you don't see any coin. It's volunteer hours.
Not so bad if you like to read, I guess. True. We've got a rad horror section too. Didn't know you were a horror guy. Just books? Movies, comics too. Whatever I can get my hands on. You know, Jaime and Linda and I are all making a horror movie down at the old Cedar Steel Mill. No kidding. We could always use an extra hand if you're Nhỏ into đã that rủ kind of thêm thằng thing. da đen đi tới cái xưởng sắt con luôn đi. Super into it. But Does my dad Da đen là nhìn giống ông cảnh sát kia anh He em. watches that place like a hawk. yeah, we had a little run-in with him today, but we're gonna sneak back in to shoot the rest. Man. I would love to be involved. Involved in what? Hey, Dad. Yeah, Chris was Ra just telling me about ông này a là cha của We're hàng putting này. together a fundraiser. Hèn chi giống nhau show vậy. release at the library. Okay. You need a ride home? Con muốn bố trở về không? Dạ có chứ, để con đi lấy túi đã. Cả nhóm giấu ông này. Chris. I'm sorry I was a little harsh with you and your friends before. I just Chú chỉ muốn wanted to các make cháu sure nghe you lời take chú it mà seriously. thôi. Gì? Người ta có kể cháu nghe chuyện. Ngang ngặt bọn cháu vẫn sẽ hoàn thành bộ phim. Để sao? Cái là ngang ngặn, cái là giễu cợt. Cho nên khó xử đây. I get it. They told me about Frankstone. Gotta be a lot of demons in a place like that. You spend enough time in my line of work, you realize every place has got its demons. You ready? Take care. Hey. I can get you back into the mill without him knowing. Just say the word. Let's make a movie. Nói chung là trước khi cả bọn đi đâu có biết chuyện tồi tệ sẽ xảy ra đâu anh em. Ai cứ nghĩ là nó sẽ an toàn ấy. I have worn many masks over the centuries. Dr. Augustine Lieber was renowned, professional and trusted. Frankstone confided in me, allowed me to unlock his potential during those dark days in the psychiatric ward. And now, a new guise, a new timeline. Thì ra cái bà tóc trắng, tóc tém ấy. Giving them the camera. Cái là bà già đi, bà bán trong cái cửa hàng này. They couldn't know what power they held in their hands, nor what cruelty awaits them in the steel mill. But what true creator wouldn't suffer? Trong cái nhà đó toàn là tác phẩm của bà không ấy. Chương 4 là bức tường có mắt là trang viên. Mình hiểu rồi, cái game này nó có lúc nó lấy năm 1990 mấy, có lúc mà nó trở lại 2024. Hèn gì. Chắc cái tập này tôi cũng sẽ dừng tại đây nha. Cảm ơn tất cả anh em đã xem video. Bye bye cả anh em nha. Lần sau tôi sẽ chơi tiếp và chắc chắn là tập sau sẽ xảy ra những hiện tượng gây cấn và hồi hộp với anh em. Bye bye cả anh em.